Bây giờ thì cũng đã là buổi chiều tối cuối cùng mình ở Hà Nội trước khi mình quay lại Canada. Và hiện tại thì mình đang chuẩn bị đến bệnh viện để làm xét nghiệm COVID PCR và mua một số những cái loại thuốc quan trọng để mang theo. Bởi vì đối với mình thì việc mua thuốc ở Canada nó cũng khá là khó khăn. Lần này đi thì mình cũng khá là hồi hộp và căng thẳng, bởi vì Hà Nội đang trong những ngày giãn cách xã hội. Ít nhiều thì điều đó cũng làm ảnh hưởng đến quá trình chuẩn bị và di chuyển của mình. Nên mình hy vọng là chiếc video này sẽ giải đáp một số những cái thắc mắc và cung cấp thông tin cho những bạn du học sinh cũng đang có nhu cầu và chuẩn bị quá trình đi du học từ Việt Nam đến Canada. Đầu tiên thì mọi người hãy cùng mình quay lại một vài ngày trước để xem cái quá trình pack đồ đi du học của mình giữa mùa dịch như thế nào nhé. Quay cho mọi người xem thì hiện tại mình đã hoàn thành được 2 thùng đồ, hầu như toàn là đồ ăn và những cái đồ dùng thiết yếu. Ngoài ra thì mình còn quần áo, một số những cái đồ ăn vặt và đồ dùng cá nhân khác. Mình phải nhét tất cả mọi thứ vào 2 cái vali này. Mọi người nghĩ mình có làm được không? Quá trình pack cả thế giới đi du học bắt đầu. Này thì mình lựa chọn chuyến bay của hãng hàng không Japan Airlines. Sau khoảng 3 ngày chuẩn bị cho quá trình pack đồ thì mình khuyên những bạn cũng đang có dự định đi du học giữa mùa dịch chỉ nên mang những thứ thật sự cần thiết thôi. Hồ sơ quan trọng cần có là passport, visa và study permit. Ngoài ra mọi người cần chuẩn bị kết quả khám sức khỏe IOM, kết quả xét nghiệm COVID PCR âm tính bản song ngữ và quarantine plan. Mọi người có thể chuẩn bị thêm một số loại thuốc cơ bản như thuốc giảm đau, thuốc ho và một số đồ ăn khô để sử dụng trong 14 ngày cách ly tại nhà nhé. Bay của mình khởi hành từ sân bay Nội Bài lúc 11 giờ 20 phút đêm đến sân bay Narita, Tokyo lúc 6 giờ 30 phút sáng giờ địa phương. Mình sẽ transit ở Nhật 12 tiếng trước khi tiếp tục hành trình đến Vancouver. Chuyến bay của mình thì cũng khá vắng và mọi người đều tuân thủ nghiêm túc quy định phòng chống dịch nên mọi người đừng quá lo lắng nhé. Lần này thì mình có một vài người bạn đi cùng chuyến nên bọn mình không cảm thấy cô đơn hay buồn chán trong suốt quá trình bay hay transit. Chuyến bay đến sân bay Narita, Tokyo từ sân bay Nội Bài mất khoảng hơn 5 giờ. Mình có hỏi anh nhân viên sân bay thì biết được chuyến này chỉ có khoảng 90 hành khách thôi. Trên máy bay có đầy đủ chăn và gối giúp mọi người cảm thấy thoải mái trong suốt quá trình bay. Mình thì tìm một số những hoạt động giải trí như xem phim, chơi game, nghe nhạc và đọc sách để thời gian trôi qua nhanh hơn. Bữa ăn nhẹ được phục vụ sau khoảng 45 phút khi máy bay cất cánh. Chợp mắt sau bữa ăn là máy bay đã chuẩn bị hạ cánh tại sân bay Narita rồi. Đây cũng là lần đầu tiên mình đặt chân tới sân bay Narita. Giữa mùa dịch và vẫn còn là sáng sớm nên sân bay khá vắng người và các cửa hàng thì đều chưa mở. Vì muốn khám phá nên mình quyết định trong thời gian chờ đợi mình sẽ đi loanh quanh mua đồ và ngồi nghỉ tại khu ghế ngoài chứ không thuê phòng nghỉ tại sân bay. Mình có tìm được một quán ăn Nhật khá ngon. Trải nghiệm lần đầu tiên ăn mì udon tại Nhật Bản với chiếc view này thì cũng khá thú vị mọi người ạ. Chuyến bay đến Vancouver thì có đông hơn so với chuyến bay trước. Tuy nhiên thì mình cũng không mất quá nhiều thời gian để hoàn tất các thủ tục trước khi đi lên máy bay. Chuyến bay có phục vụ một bữa ăn tối và một bữa ăn sáng. Đồ ăn thì khá ngon và đa dạng nên mình không cảm thấy quá mệt mỏi trong suốt 9 tiếng trên máy bay. Cuối cùng thì mình cũng đã đặt chân đến sân bay YVR. Mọi người nhớ làm xét nghiệm Covid tại sân bay và nhận một kit xét nghiệm tại nhà nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết clip hành trình trở lại Canada đi du học của mình. Hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.